Tại vì bây giờ nếu mà để lâu nữa lỡ mai mốt hát không nổi sao? Thiệt sự luôn, một vấn đề lớn là các nghệ sĩ, các anh chị lớn bây giờ hát không thể hát được nguyên số. Cho nên là cái dấu ấn huyền thoại là phải mời một số anh chị còn trẻ trẻ chút xíu nữa đó. Nhưng mà cái quá trình mà gắn bó với cống hiến cho âm nhạc là cũng mấy chục năm rồi ha. Như Phượng Hằng là Phượng Hằng mấy Phượng Hằng là cũng hơn 30 năm rồi ta. Nhỏ là có khi 40 năm rồi đó. Thấy trẻ trẻ vậy chứ 40 năm ca hát rồi chứ không phải giỡn đâu. Chết cha, lát mặc bộ đồ này bộ đồ chính luôn hả? Đâu mà mỗi một tiết mục là một bộ đồ khác mà thôi. Anh có muốn mặc cái mục này không? Chị Phượng còn bộ rồi. Rồi. Anh để thôi anh coi đồ gì. Chiều nay là chú Thanh Hải. Sáng nay là cô Hằng với lại Hoàng Châu Thanh hả? Có cái bộ nào? Cái đoàn lựa đồ cũng mệt lắm bà con ơi. Trời ơi, cái gì vậy? Này luôn hả? Đâu qua chứ đâu mà con đâu. Kiểu mới vậy luôn hả? Wow. Không ăn chơi gớm ha, giống như bộ đồ lính vậy trời. Giống bộ đồ lính ghê luôn á. Tôi không biết mặc cái đồ gì luôn, đang suy nghĩ này. Người chọn. Đây nền đỏ hả? Thôi, trở lại đồ cũ đi. Nước Anh đó hả? Thôi, đồ nhung đi. Quần đen. Quần đen, áo đen. Quần đen, áo đen không à? Quần tây đen á. Cha đừng nói quên ở nhà nha. Chết nhỏ luôn đó nha. Rồi quên thiệt luôn rồi. Không được. Quần tây đen đâu. Thấy chưa, lúc nào cũng quên trước quên sau hết, chết tôi rồi. Những cái quần đen là nằm ở nhà nữa rồi, những quần tây đen đâu rồi. Thôi mặc đỡ nó này đi. Rồi điều quần tây đen lên đi. Hình như ở nhà đó, ở nhà chú hay sao? Rồi. Cầm đi. Chào cô Ronan. Bà xã. Ủa bà xã hả? Cái tưởng Đường Quân nó hỏi đi bà kia té cửa chết luôn rồi Đường Quân. Đừng có đốt nhà Đường Quân. Dạ rồi. Ủa trang phục này vô Dạ bài đừng khi đừng hương hay là bài cái trích đoạn. Trích đoạn kia đừng thưa thay đó. Dạ. Là bài đầu tiên làm đầu tiên hả? Dạ bài đầu tiên. Làm cái công trước sao quá này. Ồ đẹp quá. Đây anh cho anh làm bộ da beo luôn. Anh phải đặt hàng. Tại vì phường Long Lẫy không có hàng này. Cái này nha, cái này nha. Cái này chứ. Cái này trong hộp này. Cái này đi kìa, cái này hạt.
tóc đó cho anh hay không? Bớt con thải đầu, những cái thải đầu. Thấy nhà. Vô nhà luôn. Dạ, kính thưa quý vị khán giả, đây là những hình ảnh hậu trường của dấu ấn huyền thoại. Hôm nay là ngày 15 tháng 5 năm 2021, là ngày quay thứ 3 của đợt thứ 2 của dấu ấn huyền thoại. Coleman rất là vui mà lại được gặp lại anh chị Châu Thanh, Phượng Hằng sau show diễn cuộc đời tới giờ. Rất vui gặp lại Coleman. Dạ. Một người em rất là dễ thương, một người mà đã mang hình ảnh của tất cả nghệ sĩ đến với công chúng mà có những cái idea độc đáo. Hôm bữa làm chung với Coleman chương trình mà show diễn cuộc đời ở tại Cần Thơ đó, thì mới nghe Coleman nhắc là mai mốt em sẽ làm dấu ấn huyền thoại. Không ngờ hôm nay đã thực hiện rồi. Giỏi quá. Sắp tới còn có chương trình nữa mới nữa không? Dạ. Bí mật hả? Chắc những vở diễn huyền thoại quá. Những vở diễn huyền thoại hả? Dạ. Hay quá. Không anh? Ví dụ như vụ án Mã Ngưu này. Ví dụ như vậy. Hay quá. Có những cái vở mà đi vào đúng nghĩa là huyền thoại, đi vô lòng người. Bao nhiêu năm nay đâu được xem. Đây làm việc với em á, nó nôn đau trong lòng lắm. Anh nôn lắm. Anh thức dậy anh soạn đồ rồi chị rồi soạn giống như là nó không thể tưởng được. Bởi vì với con em là một cái người yêu nghệ thuật, mà tụi anh là cũng rất là nghệ thuật yêu. Nên hai sự kết hợp nhau đó. Đây làm việc anh thích thú, rất là quý. Rất quý một con người. Cái tập hôm đó là bà con coi quá trời, view cao lắm luôn. Có, anh cũng rất là mừng á. Dạ, view cao lắm, bà con rất là thích anh chị. Anh chị là hai cái nghệ sĩ cải lương, một cặp đôi hát mà hơi dài nhất. Vậy có rộng không? Chặt chút nữa nha. Chọc đi. Em mà bữa nhớ chị Phương Hằng là đi từ Cà Mau về mà đang rất đi Phú Quốc hay giờ Phú Quốc mà rất là mệt. Vậy mà chị yêu cầu khán giả yêu cầu một cái là chị làm luôn. Mà chị nói nếu không được thì thôi nha, không được bà con cũng thông cảm, mà không biết sao cũng được luôn. Trời, dưới bà con vỗ tay quá trời luôn. Sung sướng, cho nên là Coleman quyết định là hôm bữa chị Phương Hằng cũng có nói thôi chị mà chị còn trẻ, chị thế hệ của chị mà làm sao mà huyền thoại được. Dạ thì cũng chia sẻ với quý vị khán giả là thực sự là như vậy đó. Cái tiêu chí của dấu ấn huyền thoại nó cũng đơn giản thôi, là những anh chị cô chú đã có gắn bó với âm nhạc nói chung và đặc biệt là cái nghệ thuật đờn ca tài tử nói riêng, từ khoảng trên dưới 30 năm là đã có thể tham gia vào chương trình được rồi. Tại vì nếu mà mình đợi cho các anh chị đủ ví dụ 50 năm thì lúc đó các anh chị đâu có hát nổi nữa đâu. Thì giờ làm sao mà bà con cô bác mình xem được. Rất là hiếm những cái nghệ sĩ giống như là chị Bạch Tuyết hoặc anh Thanh Tuấn là U80 rồi nhưng mà vẫn còn hát được. Còn một số anh chị giống như ngày hôm qua thì quay chị Thanh Kim Huệ. Dạ, cô Thanh Kim Huệ hôm qua tham gia. Thanh Huệ dạ yếu lắm, yếu. Dạ rất là mệt, nhưng mà chị Thanh Kim Huệ cũng rất cố gắng, thương lắm, thành ra là nói thôi bây giờ cũng không biết là dấu ấn huyền thoại có bước sang được mùa thứ 2 hay không, có đủ nhân vật hay không, cho nên là quý bà con cô bác cũng mong là rất là thông hiểu cho cái khó khăn của người làm chương trình đó. Để mà đến một cái mức mà các bà con nói là phải bao nhiêu để đủ tầm để nói huyền thoại, thì lúc đó chắc là các cô chú bác đó, các cô chú anh chị hết sức rồi, đâu hát nổi. Mà không hát nổi thì cái chất lượng của nghệ thuật nó cũng không có như mình mong muốn. Dạ. Thì trong cái dấu huyền thoại cũng có rất nhiều anh chị là ở độ tuổi 50 mấy thôi, ví dụ như anh Ngọc Sơn, ví dụ như là chị Hải Phượng, dạ cũng 50 mấy thôi, nhưng mà cái thời gian gắn bó với ca hát với âm nhạc là rất là dài. Như chị Phượng Hằng là đi hát từ bé luôn, bây giờ chắc cũng phải 40 năm, trên dưới 40 năm. Rồi anh Thanh cũng vậy, thành ra là cái tiêu chí nhiều khi mình thoáng lên chút xíu thì mình có cái sự thông hiểu nó thoáng chút xíu thì cái chương trình mình mới diễn ra được. Dạ. Giống như vừa rồi mời anh Minh Vương với chị Bạch Tuyết, thì chị Bạch Tuyết thì lại kẹt không tham gia được, thì anh Minh Vương đồng ý tham gia, cuối cùng là không có chị Bạch Tuyết, thì chị Bạch Tuyết anh Minh Vương nói cô Lệ Thủy, xin lỗi, cô Lệ Thủy, anh Minh Vương với chị Lệ Thủy là kẹt dự án đó không tham gia được.
Thì anh Minh Dương buồn quá, nó thôi không có Thủy sao anh chú hát được, thôi rồi cuối cùng là đó. Rồi xong rồi nó nói tôi để sang năm, rồi sang năm liệu như chú Minh Dương còn sức hát không đó, nhiều khi đứng lên sân khấu nó cũng đâu có biết, đứa được lớn tuổi rồi. Cho nên là trong cái phạm vi cái khả năng mà nhỏ hạn hẹp của mình thì mình sẽ cố gắng. Dạ. Mong là quý bà con cô bác thông cảm đó. Cho nên sẽ có những tập mình cũng biết trước luôn là một số khán giả sẽ nói ôi sao tập này có Diễn viên sao? vậy mà huyền thoại năm mấy tuổi huyền thoại. Dạ, cái tiêu chí chương trình vậy, mong quý vị bạn thông cảm. Như nữa cũng sao. Chuyện nữ cưng đó mới 8 giờ có mà 9 giờ có mặt. Trời ơi, dạ. Quá đẹp luôn. Ra ngoài kia. Ở trong này luôn rồi nè, ra luôn rồi. Sao ra? Em mời anh chị mời anh. Mình ra quay luôn. Ra quay luôn. Dạ, dạ quay luôn. Vô gắn luôn đi con, gắn tay luôn, gắn tay luôn. Màu sắc lạ. Không phải gắn Ủa, Quang đâu rồi, xong vô chụp mấy cảnh này nè. Chụp mấy này mới đẹp nè. Chụp đi. Ra chụp poster. Ra chụp poster. Mấy tấm cũng được không sao? Tuấn Tú cũng từ từ Tú ơi. Được Không phục hồi. anh Hoài cũng dành chụp nữa. Cảm ơn Coraman đã tặng anh bộ đồ vest đẹp quá. Dạ. Chút nữa thì anh chúc anh sẽ mặc cái bộ đó để anh hát bài Lỡ Yêu. Lỡ Yêu. Viết luôn á. Bà đó anh biết luôn. Thân nhạc thì của Ngọc Sơn nhưng là giọng cổ thì của anh. Tân nhạc là Ngọc Sơn. Tại anh thấy Ngọc Sơn hát bài đó hay quá. Dạ. Rồi cái anh thấy anh thích quá, anh viết lại lời giọng cổ. Dạ. Mà Sơn cũng ok. Sơn nói anh cứ hát. Tại trước khi anh hát anh phải hỏi Ngọc Sơn có cho phép anh viết giọng cổ. Anh Ngọc Sơn thì quay được một. Sơn nói ok anh. Có trợ thun hả? Cái gì? Đặt hơi động không anh? Đúng rồi. Kim tay nha. Tay đừng lũng tay anh nha. Kim tay không lũng, kim biết lũng. Dạ, mình biết là quý bà con cô bác là rất là thích coi cái cảnh trong hậu trường. Dạ. Nó vui ha. Nó vui. Dạ. Đương nhiên là cũng nhờ Coraman có những ý tưởng hay, rồi mang lại những hình ảnh mà của những cải lương thời xa xưa đó. Nên hôm nay Châu Thanh Phượng Hằng thực hiện lại cái Khi Rừng Thu Thay Lá, để không phải trong cái tình yêu của người Việt mình mà gốc Kinh ha. Còn đây là những người miền Sơn Cước. Họ tình yêu cũng vẫn đẹp lắm. Rất yêu thương nhau, đẹp lắm. Ủa anh, nhưng mà cái bài này là nói về người nói về ở miền Tây Nguyên á. Tây Nguyên. Tại vì tình yêu này của một cái anh tù trưởng, hai anh em. Rồi cái anh này á, ổng là bị cô gái Trào Quang Lý này là một cô gái đẹp của trong bộ tộc á. Thì phải là của tù trưởng. Nhưng không ngờ là tù trưởng, cái cô gái Soli đó, Trào Quang Lý ấy, với lại Trăng Y Miên là hai người yêu nhau. Vì vậy cho nên giây phút cuối hai người đến tạm biệt nhau. Nó sẽ trả lời sau những giây phút nữa, chút nữa các bạn khi nhìn thấy hai người này sẽ làm như thế nào để rồi nói tiếng chia tay nhau đây. Hay là phản đối với tù trưởng. Thì một lát nữa xem sẽ thấy cái đoạn mà chia tay nhau của hai người ở miền Sơn Cước ha. Vui quá. Xong rồi, chụp ha. Chụp đi. Đẹp không? Đây được chưa? Dạ được một chút. Bao đẹp nha, bao đẹp. Có rút tên ra gì không chú? Cái tên. Dạ hả? Xin lỗi nha. Phải đổ bên ha. Đúng rồi, đứng bên kia, bên đây mới đúng. Đấy đó, ngược cho nó rút được. Anh đang rút tên nó quên. Đây nói được gì chết. Rút hoài không ra là xong nó bắn mình trước luôn rồi. Anh là anh chàng chuyên làm râu. Dạ. Có làm cho một lần nữa. Dạ. Cái gì ông Đạt Ma tổ sư dùng nhớ lâu. Cái gậy lâu. Trời. Cái đó là chụp hình công ty chơi á mà mới đến nó đầu tư ghê. Chuyên làm râu. Dạ. Sống như nghề hát kỳ cải lương mình từ nhỏ tới lớn. Trời ơi, dễ thương vậy. Trời.
Đây là những cái người mà đứng đằng sau sau ánh hào quang nè bà con cô bác. Những người mà mỗi lần anh làm cái chương trình gì mà có râu ria là anh phải mời phải đặt hàng tú trước. Dễ thương lắm. Ồ, bữa nào chắc làm một cái phóng sự với ảnh mới vui nha. Anh có một con cũng Tiếng làm Dũng hài đó. á. Dạ. Tiếng Dũng ở đằng Lùng á. Dạ. Có là nhiều phim của anh mới phát sóng hàng Dạ. Vua râu. Vô râu. Ở cái là chị Duyên xong ngoài luôn á. Đây đẹp nè. Hai người nha. Hai người luôn. Bộ đồ đẹp quá. 1, 2, 3. Dạ rồi, hai người. Cùng nhìn mấy con một tấm cho nó đẹp. Dạ. 1, 2. Không có ra đó. Vô xong chán. Rồi chụp chân dung chú. Rồi, mình chụp bóc tay. Dạ đời nghệ sĩ. Có gì mèo vậy? Vậy nó mèo vậy, vậy hả? Dạ, tại vì Nó nguyên tắc bánh mì nó mềm vậy hả? mới mua luôn mà chả nó còn nóng ạ. Ồ. Chả thì nóng mà bánh mì thì đang mềm thì mềm. Chào quý vị các bạn thân mến không? Chúng ta đang xem hậu trường của Dấu Ấn Huyền Thoại. Đây là ngày 15 tháng 5 năm 2021. Còn mình đang có mặt tại phim trường Pixel Factory, số 1 đường Nguyễn Văn Lượng, phường 14, quận Gò Vấp, phường 17 á, còn lớn nữa. Đồng hồ mình bây giờ là 11 giờ 35 phút. Rút kinh nghiệm từ ngày hôm qua là mình nhịn đói từ trưa tới chiều luôn. Giờ mình lo mình nạp năng lượng trước. Và hy vọng là sau đợt quay kỳ này mình sẽ lên được 3 kg nhờ ăn bánh mì. Hoàng Anh nó kiêng ăn trưa. Không, anh em mới dứt ngủ luôn rồi cô. Kiêng ăn sáng. Em nói là kiêng ăn kiêng buổi sáng. Em ăn hết nổ rồi. Còn mít nữa. Bánh mì ăn ngon quá. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình
Dấu ấn huyền thoại. Chương trình Dấu ấn huyền thoại do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông và giải trí Điền Quân thực hiện với sự đồng hành của nhãn hàng Colorman Fashion. Chương trình Dấu ấn huyền thoại được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Kính thưa quý vị và các bạn, Dấu ấn huyền thoại ngày hôm nay xin được giới thiệu đến quý vị và các bạn một cặp đôi cải lương đã từng rất đình đám và gây sóng gió vào cuối thập niên 1980 với kỹ thuật hát vọng cổ hơi dài vạn người mê. Cặp đôi mà Colorman muốn nói đến đó chính là nghệ sĩ ưu tú Phương Hằng và nghệ sĩ Châu Thanh. Nói hả? Dạ. Và kính thưa quý vị và các bạn, nhân vật chính của Dấu ấn huyền thoại ngày hôm nay, Colorman muốn nói đến một cặp đôi cải lương đình đám của những thập niên 1980 với kỹ thuật hát vọng cổ hơi dài vạn người mê. Đó chính là nghệ sĩ ưu tú Phương Hằng và nghệ sĩ Châu Thanh. Dấu ấn huyền thoại, hào quang là nhất thời, huyền thoại là mãi mãi. Dạ, kính thưa quý vị khán giả, là như quý vị khán giả đã xem đó, nghe cái tiếng vỗ tay lác đác. Thật ra là không có gì mà không. Là vì chương trình Dấu ấn huyền thoại đợt 2 này là quay trong một cái bối cảnh mà tình hình dịch bệnh đang diễn biến rất là phức tạp. Và chính vì vậy cho nên là không có cách nào khác, không có khán giả. Và như quý vị các bạn cũng thấy đó, quay ghi hình mà không có khán giả thì đầu tiên là nghệ sĩ, một cái thiệt thòi cho nghệ sĩ, cho các nhân vật của chúng ta. Họ giảm đi cái cảm hứng biểu diễn rất là nhiều. Rồi cũng biết nói sao, nhưng mà thôi thì cũng vẫn phải làm, cũng phải sản xuất nội dung để cho bà con cô bác xem chứ giờ sao giờ. Đó, cho nên là dạ, vẫn phải diễn ra và không có khán giả, chứ nếu không có chương trình phát sóng. Cái mùa 1 đã quay ra cái đợt 1 quay ra xong rồi 7 tập rất là đẹp, rất là xuất sắc luôn. Và khán giả rất là đông, khán giả đăng ký tới bây giờ vẫn đăng ký rất là đông luôn. Nhưng mà rất tiếc là phải từ chối khán giả, nên thông qua cái video này Colorman cũng muốn xin lỗi tất cả các khán giả đã đăng ký mà không thể đến được phim trường, bởi vì đảm bảo an toàn cho bà con cô bác cũng như là an toàn y tế trong cái thời buổi mà trong cái nguy cơ mùa dịch này, cho nên là bà con cô bác thông cảm giùm. Rồi Colorman cũng vậy, đứng trên đây nó nói mà dưới không có tiếng vỗ tay của mình, thiệt sự mình thấy nó không biết nói làm sao. Cũng là bộ đi ra chào mà dưới trống lóc là có hai khán giả à. Có anh Sơn, có một mình anh Sơn à. Một khán giả gọi là huyền thoại đó là anh Sony Sơn. Rồi còn dưới kia là hai bạn cầm máy, bạn chụp ảnh.
Kính thưa quý vị khán giả, vừa rồi là quý vị khán giả vừa xem một cái trích đoạn Khi rừng thu thay lá. Có thể nói đây là một cái trích đoạn mà cũng mang đậm dấu ấn của Châu Thanh với Phượng Hằng. Và như anh chị vừa chia sẻ thì cái trích đoạn này là có chắc cũng đâu đó gần 30 năm và bây giờ mới tái hiện lại trên cái sân khấu của Dấu ấn huyền thoại. Thật sự rất là xúc động, và cái kỹ thuật hát hồi nãy mình ngồi mình cứ ngất ngây nghe hai anh chị hát sao mà cái ở đâu ra mà cái làn hơi dài dữ vậy? Mà mình chờ anh Châu Thanh anh xuống, chờ anh xuống, anh xuống câu giọng cổ mà chờ hoài, giờ mình cứ ảnh thả mình tưởng là tới đâu cũng chưa tới. Dạ. Cái kỹ thuật của anh Châu Thanh và Phượng Hằng, và chính cái điều đó là cái điều mà mình nghĩ rằng đã khiến cho cái cặp đôi Châu Thanh Phượng Hằng trở thành một cái hiện tượng mà những người yêu mến mà nghệ thuật cải lương vô cùng hâm mộ, vô cùng yêu thích ạ. Mẹ ơi, con biết hiện nay mẹ con mình gần nhau trong gang tấc, nhưng con đường về thăm mẹ lại xa cách muôn nơi. Để mẹ trông, mẹ chờ, mẹ đợi mà đứa con thơ giờ đây dời dời ở sông núi còn đen bóng chặt chớ, dây định rộ mặt khắp đường làng. Nếu mẹ biết con gì nhiệm vụ đất nước phải ra đi xa mẹ xa quê, muốn đưa tin thăm mẹ đã bao lần, nhưng vì nghe lắm phải đành im lặng. Mẹ ơi, xin mẹ hãy thương con mà đừng giận, đừng hờn làm nếu gầy thân xác. Em lòng nhìn thân cũng xa, bao nhớ thương dân đầy ngập tràn trong tâm hồn ta. Em ước mơ ngày mai tao phùng. Nhìn em luôn, nhìn em luôn. Mời gọi. Ok. Dạ quý vị các bạn, trong lúc chờ đợi các anh chị thay đồ thì quay xàm cho chút xíu cho những hình ảnh hậu trường. Quý vị các bạn đừng chửi tới nha. Dạ cuộc đời nó vậy đó, nó thiệt vậy đó, thật như cuộc sống. Uống đi em. Sai đi cho đời nó bớt khổ, chứ có béo bổ gì đâu. Rượu bia uống vô cho đời nó bớt khổ, chứ có béo bổ gì đâu. Dạ rồi, kính chào quý khán giả. Thì hôm nay trong cái chương trình Dấu ấn huyền thoại với anh Châu Thanh và chị Phượng Hằng thì có một khách mời rất là đặc biệt. Dạ đó là anh Khánh Tuấn. Mình cũng tin rằng là tất cả các quý khán giả mà yêu thích sân khấu cải lương chắc chắn là sẽ không có lạ lẫm gì với anh Khánh Tuấn, bởi vì anh là một trong những cái kép độc rất là hiếm hoi trong cái làng cải lương hiện tại bây giờ. Trong lúc chờ đợi hai anh em đứng bên cánh gà nói chuyện, mình phát hiện anh có cái đôi dép. Cái đôi dép này như lâu lắm, đôi dép này mới là huyền thoại nè. Dạ. Cái đôi dép này là anh mang từ lúc nào anh? Lúc hát với anh Thanh với lúc nè. Vậy hả? Ừ. Là cũng vụ án bả ngu luôn hả? Luôn nè.
Rồi năm nào anh? Bộ đồ này luôn nè. Đôi dép. Nguyên bộ đồ này luôn đó. Đôi dép mấy chục năm đó nha bà con. Đó. Hôm nay là mang lên sân khấu này cho nên có những cái thứ mà có những chi tiết nhỏ nhỏ thôi nhưng bà con không biết đâu. Trong hậu trường mới biết. Nãy mình thấy anh đi ra cái giấy dép nó bị xúc đế á. Dạ tại lâu quá đâu có mang. Nó khô keo. Lát anh diễn coi chừng anh dấp té. Anh thưa quý khán giả, mình cũng thực sự là hy vọng rằng coi như mùa 1 thì 14 nhân vật của Conan thì chắc là bà con cũng biết rồi. Thật ra là mình thấy còn nhiều lắm, nhưng mà với cái kiến thức hạn hẹp của mình là mình cũng không có nghĩ ra. Thì hôm nay gặp anh Khánh Tuấn mình lại mới nhớ ra bên trong cái sân khấu cải lương nó còn có một cái nhánh, một cái khía cạnh rất là hay, đó là các anh kép độc, đào độc. Đó là những nhân vật phản diện, mà nếu không có những nhân vật phản diện này thì cái vai chính không thể tỏa sáng được. Đó, thì anh Khánh Tuấn là một cái điển hình như vậy, và mình cũng mong rằng trong cái mùa kế tiếp, nếu còn mùa kế tiếp, nếu được bà con ủng hộ đi tiếp cái mùa kế tiếp của Dấu Huyền Thoại, thì người kép độc đầu tiên mà mình nghĩ đến là anh Khánh Tuấn. Và đương nhiên là mình cũng có một số các cô chú lớn nữa, các cô chú lớn giống như là cô anh Hùng Minh nè, Tâm, rồi chưa Thanh, rồi cô Hồng Nga cũng là đào độc đúng không chị? Đào độc đúng không anh? Đó, thì hy vọng là cái mùa 2 nó sẽ có rất nhiều màu sắc mới. Là gì? Không mất rồi, không giống như là anh em mình đi dạo. Xong rồi cái mình mới thấy rồi mình nhớ vô mình đi chơi. Đứng này thấy không? Đứng này được không? Đứng này được không? Đứng ở chỗ này được không? Không, đứng chỗ này được không? Anh đứng ở đây, đứng không? Rồi, đi vô, ok. Quân ơi, em đâu rồi? Anh đang tìm em đây. Quân ơi, ở phương trời nào em có biết. Anh nhớ em nhiều lắm, Quân ơi. Nhiều đêm thức trọn để nhớ thương em. Nhớ quá làm sao biết ngỏ tình. Tay chân anh nào mơ với mộng, nên tình hai đứa vẫn chưa yên. Thức trọn đêm nay Tí ơi, ba về nè con. Tí ơi, ba có mua bánh cho con nữa nè. Con bớt nóng chưa? Ai khóc đâu? Ai khóc kìa? Anh quên chưa? Ai gọi tên tôi? Em là Thu Quân đi. Hả? Anh yêu ơi, Thu Quân. Trời ơi, đôi mắt của chồng tôi.
chung thủy chờ mong. Dù đôi mắt của anh không còn nhìn em thương tận, thời anh thân quen lại lòng buồn. Thương nhớ cầm xanh lúa vàng, nhạc lạc đàn kêu sương thảm thiết mất em rồi thương biết mấy quân ơi. Đường xưa nay đã liền đôi đón mùa xuân mới hương đời nồng say. Quạt như thuộc quanh thì ra tụi bay vẫn còn sống à. Mã Ngưu, Mã Ngưu, mày đã làm tan nát cả gia đình tao. Mày cướp vợ tao, mày giết con tao, mày cướp đi ánh sáng cuộc đời tao. Bây giờ mày muốn cái gì? Mày muốn cái gì nữa? Tao muốn tụi bay phải chết. Đi. Vợ chồng tôi xin cảm ơn các ông. Thôi Khôn, Khôn ơi, kể từ đây chúng ta không còn xa cách nữa. Con ơi, từ đây con đã có mẹ rồi. Rồi, 3, 2, 1, em mời anh. Kính thưa quý vị khán giả, trước khi chúng ta đến với phần trình diễn rất là đặc sắc của hai anh chị Châu Thanh và Phương Hằng, thì bây giờ mời quý vị và các bạn chúng ta cùng với Colorman trò chuyện về cái nhân duyên làm sao mà hai anh chị gặp nhau, cũng như là từ đâu ra mà hai anh chị là đi theo một cái trường phái thì ca giọng cổ hơi dài đặc biệt như vậy. Dạ thưa anh Châu Thanh và chị Phương Hằng, thì có lẽ nói đến những nghệ sĩ mà hát giọng cổ hơi dài thì chắc chắn không thể không nhắc đến hai anh chị được. Nhưng mà em cũng không biết là hai anh chị từ lúc nào hai anh chị gắn kết với nhau, giống như là một cặp đôi không thể tách rời vậy. Nếu mà chỉ có một chị và một mình chị Phương Hằng thôi thì cũng chưa đủ, mà có một anh Châu Thanh thôi thì cũng chưa đã. Thành ra là em không biết là từ lúc nào hai anh chị gặp nhau, có cái nhân duyên nào đó rồi hai anh chị ráp nối lại trở thành một cặp đôi cho tới bây giờ. Anh nói trước đi. Anh hồi lúc chưa đi hát á, năm 1979 á, thì thời gian đó Châu Thanh ở nhà mình ở quê Tây Ninh á. Dạ. Thì lúc đó thì Châu Thanh ở nhà thường hay nghe những người anh mà hơi dài, đó là anh Văn Châu. À dạ, anh Văn Châu. Dạ. Nhân dân Văn Châu. Dạ. Thì mình rất là ái mộ cái kiểu ca của ảnh, sao mình nghe đã quá. Dạ. Rồi sau khi mà mình xuống đến phía thành phố Hồ Chí Minh, lúc mình đi theo đoàn hát rồi đó, đi vào đoàn Sài Gòn 2, lúc đó thì Châu Thanh được thầy Diệp Lan nhận vào đoàn Sài Gòn 2. Yeah. Được một người cậu của mình là một nhạc sĩ tên là Đoàn Huy giới thiệu cho gặp nghệ sĩ nhân dân Diệp Lan. Lúc đó thì mình tham gia đoàn hát, rồi vô trong đoàn mình lại ngay gặp được anh Văn Châu tại đoàn Sài Gòn 2 nữa. Rồi tiếp theo thời gian nữa thì mình lại nghe một cái người anh mà ca hơi dài dữ nữa, đó là anh Linh Vương. Là những người mà nổi tiếng trong cái thập niên mà 70 á. Dạ. Châu Thanh quá mê, mà Châu Thanh nghĩ rồi cái mình thấy mấy ông anh mình hát như vậy mình phải học hơn. Rồi từ đó Châu Thanh nó luyện cái cách mà mình chép ra những câu ca của anh á. Cái mình chép ra, cái mình học mình ca, cái sau đó mình ca mình thấy được rồi ha, nên mình thấy mình đã đủ duyên ca những cái câu ca này rồi, thuộc rồi mình ca đã đủ cái liều lượng như thế rồi. Rồi xong nữa mình trừ hao
trừ hao có nghĩa là có thể một câu đó mình ca lại 2-3 lần để trừ hao, mỗi khi lên sân khấu nó còn lại là vừa. Dạ. Ví dụ như trên khấu ca 100, ở ngoài phải luyện 300. Sân khấu ca 100 chữ, là ngoài phải luyện 300 chữ. Hay 300 chữ. Dạ. Lúc đó là Châu Thanh luyện được 360 chữ. Một câu đó 90 chữ mà Châu Thanh ca 4 lần. Dạ. Cái có duyên như vậy, gặp anh nhạc sĩ Văn Giỏi. Dạ. Là một cái, anh là một nhạc sĩ nổi tiếng Việt Nam mình, một danh cầm tuyệt vời. Dạ. Thì anh nói nghe Châu Thanh ca hơi dài mà chưa bao giờ anh nghe, anh muốn anh nghe ca tại đây cho anh nghe đây. Thì lúc đó tại mình đi quê mới lên, cậu dẫn lại nhà người này kia để mà để thăm cho biết. Tại mình cũng ái mộ tiếng đàn của danh cầm, đầy nhất danh cầm Văn Giỏi. Rồi lợi thăm cái ảnh, rồi bắt đầu mình lúc đó mình cũng đã đến sân khấu rồi, thì mình mới ca cho anh nghe. Thì nói thì ra đây nghe nói không tin, nay mới sự thật là được nghe tại chỗ. Thì sau thời gian một dài mình cũng đã đi hát nhiều đoàn. Rồi đến năm 1985 thì Châu Thanh về đoàn cải lương Trung Hiếu. Thì thời gian đó thì mới kết hợp bên cạnh Quỳnh Hằng. Dạ. Đó, rồi hai người mới hát chung nhiều tuồng Sóng Gió Cuộc Đời, Chiến Công Thầm Lặng và Vụ Án Ma Ngu. Dạ. Đó. Từ đó có sự giống như Phan nói lúc nãy. Dạ. Nếu của mình Châu Thanh không đủ, mà nếu mình Quỳnh Hằng cũng đủ, thì hai người có sự hòa quyện kết hợp nhau. Từ chỗ đó nên được quần chúng yêu mến. Và nhiều báo chí đã phong tặng cho Thanh Quỳnh Hằng là cặp sống thần. Cặp đôi sống thần. Cặp đôi sống thần. Dạ. Tại vì sự kết hợp ấy nó rất là thành công. Mừng cái chỗ là rất thành công. Vì vậy cho nên từ đó thì Châu Thanh và Quỳnh Hằng giống như là Carmen đã nói đó. Dạ. Cặp đôi không thể tách rời. Dạ thưa chị, thì nhưng mà lúc đó thì là lúc mà anh về đoàn cải lương Trung Hiếu, anh gặp chị thì bắt đầu diễn chung với chị, thì lúc đó là chị đã có hát hơi dài chưa, hay là lúc gặp anh rồi xong rồi cái anh mới thuyết phục chị là thôi tập hát hơi dài giống như anh? Không, bên này cũng tập trước rồi. Dạ. Tại vì hồi xưa thì rất là mến giọng ca của anh Minh Cảnh, anh cũng có ca hơi dài. Nhưng mà theo hồi xưa thì ca hơi dài là chỉ có mấy chục chữ, 50-60 chữ là cũng đã dài rồi, chứ không phải là như bây giờ. Nhưng mà mình nghe đó thì mình cũng thích, và thích cái rơi liếu lái của anh, và thích luôn cả cái giọng ca của chị Thanh Kim Huệ. Đó. Rồi hồi đó thì nghe chị Huệ hát Tình Ca Biên Giới. Đúng rồi. Sao Ly. Đó, nghe đó rồi cái sự thích rồi cái cũng bắt chước, cũng ca. Và mà ca từ lúc hát Đầu Con rồi đó, là đã ca hơi dài rồi, tập hơi dài. Nhưng mà cũng có một cái khuyến khích của gia đình. Ví dụ như Đố thấy nghe hoài cái giọng ca của người đó hoài, nói em ca mà em có thích, có ca được như vậy không mà cứ nghe hoài nó em ca được chứ. Nếu mà ca được thì gia đình sẽ thưởng cho cái máy cassette. Và lúc đó hồi nhỏ mà máy cassette là kiểu của Thái Lan màu đỏ đó, rất là thích, rất là mê. Tại vì hồi xưa chị có nghe radio rồi nghe máy cassette để mà mình nghe, mình thích những người giọng ca nào mình nghe đó. Rồi thì bắt đầu tập. Và nhớ là cái lúc đầu tiên mà hát hơi dài đó là hát trong cái vở Bạch Viên Tôm Cá. Bên này làm vai Ngọc Thố là con thỏ trắng. Làm thỏ trắng là đi ở trên cung trăng đó, là Bạch Viên đó là cũng là ở người ở cõi tiên. Và bị đọa xuống dưới đây, nhưng mà yêu người ở dưới trần gian thì bị Phật mẫu là phạt cho cái bắt phải đưa về trời. Thì thỏ trắng đó là Quỳnh Hằng đóng vai thỏ trắng là Đầu Con. Ra giống như cứu bồ thì ca một câu vô câu giọng cổ thôi, là để mà cứu bồ. Là lúc đó thì ca câu đó vô, nhưng mà lần đầu tiên thì lúc nào cũng có vấp ngã, cho nên là còn có một chữ được, còn có một chữ nữa thôi bị đứt hơi. Không có dám. Nhớ lúc đó là hát tại Long Hoa, là không có dám đi ra sáng, không dám ra ngoài ăn sáng luôn, cứ đắp mền quá. Sao con không ra ăn sáng mà con cứ đắp mền rồi con ra có mắc cỡ. Mắc cỡ quá. Cái bà má nói
làm gì, mình mới học làm gì mình không có vấp ngã. Mình vấp ngã mình phải tự đứng lên chứ không để mình vấp ngã rồi cái mình cứ lẫn trốn như vậy không được. Thế rồi cũng ráng cố gắng lần sau, nhưng mà lần sau lại được. Dạ. Rồi bắt đầu từ đó thì tập cái hơi dài luôn. Lúc đầu thì thường câu giọng cổ người ta chỉ cho là 40 mấy chữ, 50 chữ là nhiều rồi. Nhưng sau này mình ca như thế thì thấy nó cũng còn ngắn. Rồi cái nhờ soạn giả viết thêm và lớn lên rồi thì mình cũng ca hơi dài, và từ từ cứ lên cái hơi dài từ 60 mấy, 70, 80, 90 rồi 100, rồi 100 mấy, nó cứ như thế rồi mình cũng cố gắng mình làm hoài.